quê mình dòng sông bến nước năm xưa đẹp biển đảo Hà Nội đó con sông bến đỏ về chợ phiên bên đông vui ồn Phía sau cây ào đậu bắp nó cao lắm, nó cái thế kia nên là người đó nó gần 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 nó sát là cây cao. Đó, nó có những quê cây nó cao và mình cây nó dòng sát. sông ôm lấy quê ta tựa bức tranh năm hết Tết về dòng sông xanh nước êm đềm trôi xuống sông lấy nước luộc bánh Cái này á, chị trồng đến trưng hai cây xong nó to ra có xanh mãi tình mãi mãi với sông gì mà hủ là hoại vô thế. hồ Cái cây này nó đôi sau nó xòe ra trông như cây xuống hồng cho ấy, nếu phù mà để mưa ấy, sa đất trông như cây bãi hồng ấy. ven Người ta sông để trồng mà hoa cái này màu ăn bé thế này xanh mãi bức nó tranh non làng lâu biết là thế, nhưng mà sau là quê để mưa là nó lên nó như cây hồng ấy. đi ngăn mùa nước về nhà nơi cây đáo đi quay và đánh trăng dầu nó gió nắng chiều đi sáng trăng trời tên tìm nhau nó về mình sông lấy nước không trong và xanh năm nước đục một màu về sông quê nỗi đau luôn Cành cành cuộn bé như thế này trào nhỉ, nhỏ đấy để lại cứ để độ ba đó bốn lá rồi nhé, nó thì cắt hết là còn quê lo toàn bộ ăn toàn mình diện đấy, bờ đi không bỏ như tí nào cả. phố với cây cầu vút Đấy là hạt dêu, cao còn mấy cái cây quan mọc linh tinh kia là quan toàn cảnh hàng đấy, để xuống ấy. hàng chợ quanh năm có phiên như ngày nào đâu To cái điếm đâu mất đèn quán bao quanh trên trời mây bay gầm ra hồ người ta ngày nay đã rất khác xưa nhà cao tầng mọc như năm sau ngày mưa áo chuông ấm ruộng ít dần nàng ta nay lớn hơn mấy lần năm xưa thời đại mới đã khác rồi hàng đò lo cũng đang từng ngày đổi thay thời đại mới đã đến rồi đò lo ơi như sao những ngày còn thơ.